Các bạn đang xem tin tức thị trường xe hơi Việt trên kênh YouTube Ô tô giá rẻ. Đối thủ của VinFast Fadil và Hyundai Grand i10 giảm giá mạnh tại thị trường Việt Nam. Trong tháng 3 này, cả 3 phiên bản của Mitsubishi Mirage đều được giảm giá bán hấp dẫn tại thị trường Việt Nam. Mitsubishi Mirage phiên bản MT có giá niêm yết 380,5 triệu đồng. Phiên bản CVT Eco có giá 415,5 triệu đồng và giá bán của phiên bản CVT là 450,5 triệu đồng. Mẫu hatchback hạng A này cạnh tranh với hàng loạt các tên tuổi như Hyundai Grand i10, Kia Morning, VinFast Fadil hay là Suzuki Celerio. Khi mua Mitsubishi Mirage phiên bản CVT trong tháng 3 này, khách hàng được tặng phiếu nhiên liệu 10 triệu đồng, tương đương 500 lít. Trong khi đó phiên bản CVT Eco được giảm giá từ 415,5 triệu xuống còn 395,5 triệu đồng. Ngoài ra, khách hàng còn được tặng kèm phiếu ưu đãi nhiên liệu trị giá 20 triệu đồng tương đương cho 1.000 lít xăng. Phiên bản MT giảm 30 triệu đồng xuống còn 350,5 triệu đồng. Mirage có kích thước 3795, 1665 và 1510 mm, khoảng cách giữa hai trục bánh xe là 2450 mm, khoảng sáng gầm xe 160 mm. Trọng lượng không tải dao động từ 830 cho đến 860 kg. Cả ba phiên bản đều dùng vành hợp kim 15 in, hai tông màu Bánh trước được trang bị phanh đĩa 13 in, còn bánh sau phanh tăng chống 7 in, dung tích bình nhiên liệu là 35 lít. Trái tim của Mitsubishi Mirage là khối động cơ Mivec dung tích 1,2 lít. Động cơ này sản sinh công suất tối đa 77 mã lực tại 6.000 vòng phút, mô men xoắn cực đại 100 Nm tại 4.000 vòng phút, hộp số sàn 5 cấp hoặc là hộp số tự động vô cấp CVT. Phiên bản số sàn có vận tốc tối đa 170 km h mức tiêu thụ nhiên liệu ở đường hỗn hợp là 4,9 lít trong 100 km. Trong khi đó, hai phiên bản có hộp số CVT cũng có tốc độ tối đa 167 km một giờ. Mức tiêu thụ nhiên liệu ở đường hỗn hợp là 5 lít trong 100 km. Các bạn đang xem video trên kênh ô tô giá rẻ. Chúng tôi luôn đem đến cho các bạn những thông tin bổ ích và lý thú với hình ảnh minh họa sắc nét và đẹp mắt. Các bạn hãy đăng ký kênh và chia sẻ bài để kênh được phát triển hơn nữa. Chúc các bạn lái xe an toàn, vui trẻ, hạnh phúc và thành công.